chiến binh côn tay mới của Nhật ra mắt, thiết kế đẹp lấn át Honda Winner X và Exciter, giá cực mềm. Mới đây, Kawasaki đã ra mắt phiên bản 2025 của xe côn tay địa hình LE Minato tại Ấn Độ, với mức giá 576.000 rupee, khoảng 155 triệu đồng. Mức dù đã tăng 14.000 rupee, tương đương 3,7 triệu đồng so với phiên bản cũ, nhưng đây vẫn là một mức giá siêu hấp dẫn trong phân khúc gần 500cc. Về thiết kế, Kawasaki LE Minato 2025 vẫn giữ nguyên kiểu dáng thấp với phong cách cruiser như thế hệ trước, không có quá nhiều thay đổi về ngoại hình. Chiếc xe này vẫn chỉ có một tùy chọn màu duy nhất là Metallic Flash Spark Black. Kawasaki LE Minato 500 mới có khung lưới mặt cáo được treo bằng phuộc ống lồng phía trước, với hành trình bánh xe 120mm, và giảm xóc sau kép phía sau với hành trình 90mm. Xe có chiều cao yên dễ tiếp cận là 735mm, khoảng sáng gầm xe không quá ấn tượng là 150mm và trọng lượng không tải là 176kg. LE Minato 2025 chạy trên bánh xe 18 inch với lốp 130 ở phía trước và 16 inch, 150 ở phía sau. Nhiệm vụ phanh được đảm bảo bằng đĩa trước 310mm và đĩa sau 240mm, với kẹp phanh piston kép ở cả hai đầu và ABS 2 kênh. Về cấu hình, Kawasaki LE Minato 500 được trang bị một bảng điều khiển cụm đồng hồ LCD kỹ thuật số tròn. Màn hình này có khả năng hiển thị thông tin như đồng hồ đo quãng đường, đồng hồ đo tốc độ, chỉ báo vị trí bánh răng, đồng hồ đo nhiên liệu. Kết nối điện thoại thông minh cũng có sẵn trên LE Minato 2025 và được truy cập thông qua ứng dụng di động Ride Dialogy của Kawasaki. Tuy nhiên, không có hệ thống dẫn đường, cũng không có chế độ lái hoặc tính năng kiểm soát lực kéo. Kawasaki có thể cung cấp màn hình TFT có chức năng dẫn đường, chỉ khi đó mức giá cao hơn cho phiên bản 2025 mới hợp lý. Kawasaki LE Minato là lựa chọn duy nhất cho những người lái xe muốn có một chiếc cruiser dưới 500cc với kỹ thuật đặc trưng của Nhật Bản. Tuy nhiên, nếu bạn đang tìm kiếm trải nghiệm cruiser cao cấp với mức giá phải chăng hơn, Royal Enfield Super Meteor 650 sẽ mang đến cho bạn giá trị tốt hơn nhiều so với số tiền bỏ ra. Về vận hành, Kawasaki LE Minato 2025 được trang bị động cơ song song đôi, làm mát bằng chất lỏng, dung tích 451cc giống như trước. Động cơ này tạo ra công suất 45 mã lực tại 9.000 vòng trên phút, và mô men xoắn 42,6 Nm tại 7.500 vòng trên phút, đi kèm hộp số 6 cấp với bộ ly hợp chống trượt và hỗ trợ. Động cơ này cũng được chia sẻ với Ninja 500.